nhỏ từ điện thoại chả.
Rồi như vậy là mình đã đưa cái xe của mình về đến nhà mọi người nhá. Chở được cái đống củi này. Đấy, cái đống củi này. Với lại chỗ này có mấy cây này các bạn, đây này. Cái cây này mình thấy nó dài dài ấy, mình cắt ra đưa trở về để tận dụng. Mai mốt mình dự tính làm cái chuồng heo mọi người nhá. Cái chuồng heo này. Cái này là cái 8 vuông các bạn ạ, cái 8 vuông, 3 cây 4 cây. Rồi có một tấm ván ở đây nữa. Còn xe ở đây mọi người nhá, xe ở đây này, xe đây. Đó, tay lái ghi đông. Có một số anh em bảo mình lên tay lái vô lăng, nhưng mà mình để này cho dễ điều khiển các bạn ạ. Để như thế này là khi mình điều khiển ga này, đấy như thế này, điều khiển ga đây mọi người nhá. Đó, điều khiển ga cho dễ. Nếu mà mình lắp cái vô lăng ấy, mình lại là điều khiển cái ga bằng tay lại không được. Lúc đấy mình phải chuyển cái ga xuống chân. Mình thấy bất tiện nên mình làm kiểu này để cho dễ điều khiển cái ga. Đấy. Chở được mấy cái khúc củi ở ngoài kia, với lại 3 cây chuối nữa mọi người ạ. 3 cây chuối nữa là được một chuyến này. Lên dốc cái lúc mà vướng cái xe hỏng ngay chú chú dưới dốc ấy, mình phải tránh né. Mà cái xe mình này nó hai cầu nên lên cái dốc thì mình cũng thấy nhẹ nhàng các bạn ạ, cũng thấy nhẹ nhàng và dễ điều khiển. Rồi như vậy thời lượng video của mình đến đây xin khép tại đây nhá. Cảm ơn mọi người đã dành thời gian theo dõi video của mình nhá. Mọi người xem video trên kênh Dân Tộc Quê Tôi nè, hãy vui lòng đăng ký kênh và chia sẻ để mọi người biết đến nhiều hơn, thì mình sẽ càng có nhiều động lực ra nhiều video cho mọi người cùng xem nữa nhé. Cảm ơn mọi người nhiều nha. Bye bye.